Quý vị và các bạn thân mến, mới đây tạp chí Elle đã công bố toàn bộ bài phỏng vấn và mô tả về bộ ảnh của Tiêu Chiến trên trang bìa của tạp chí. Có thể nói rằng đây là một bài viết rất có chiều sâu, khai thác nhiều yếu tố nội tâm và gợi mở những suy nghĩ về sự nghiệp diễn xuất đối với Tiêu Chiến kể từ khi ra mắt đến nay. Trước khi đến với bản dịch đa ngôn ngữ trên 8790 Channel, xin quý vị và các bạn lưu ý rằng nội dung gốc của bài viết thuộc về Elle. Để mang đến cho người hâm mộ những tin tức mới nhất về Tiêu Chiến, 8790 xin phép được dịch bài báo sang nhiều ngôn ngữ khác nhau. Trong video này, tôi sẽ dịch nguyên văn bài báo về Tiêu Chiến trên tạp chí Elle. Bài viết được chia làm 4 phần. Bây giờ mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nội dung bài viết của Elle về Tiêu Chiến nhé. Biên tập viên tạp chí Elle đã mở đầu bài viết với tiêu đề: Giờ phút này, Tiêu Chiến đang đi trên con đường chân chính, ngày đêm đi tới tương lai. Mùa hè năm ngoái, để kỷ niệm sinh nhật lần thứ 110 của cố nhà văn Tào Ngô, Tiêu Chiến và con gái của ông là nhà viết kịch Vạn Phương đã có một cuộc đối thoại trong phim truyền hình hai thế hệ. Tiêu Chiến đã hỏi rằng sự chân thật có phải là điều quan trọng nhất trong quá trình sáng tạo của chúng tôi không? Câu trả lời của biên kịch Vạn Phương có nhắc đến một câu trong vở kịch Hành trình mùa đông: không có con đường nào dẫn đến sự chân thành, và sự chân thành chính là con đường. Giờ phút này, Tiêu Chiến đang đi trên con đường chân chính, ngày đêm đi tới tương lai. Vào mùa xuân năm 2020, Tiêu Chiến thực hiện ghi âm một số câu thoại trong bộ phim truyền hình Dư Sinh. Một ngày giữa tháng 3 và tháng 4, Tiêu Chiến đã chia sẻ với giám đốc Lữ Thắng, giám đốc của bộ phim Dư Sinh, rằng anh đặc biệt ghen tị với Cố Ngụy. Anh ấy nói rằng Cố Ngụy trong bộ phim rất hạnh phúc, anh ấy có một cuộc sống bình thường và đơn giản. Lữ Thắng nhớ lại và anh ấy nói với Tiêu Chiến: không cần phải ngưỡng mộ, cuộc sống của bạn sau này sẽ tốt hơn anh ấy. Phần 1. Nhìn vào mặt hồ. Tiêu Chiến chưa bao giờ đến Hồ Tây, vì vậy sau chuyến lưu diễn Như Mộng Chi Mộng vào tháng 10 vừa qua, anh chàng đã tạm thời nổi hứng lên Tây Hồ dạo chơi đêm dưới sự xúi giục của đồng nghiệp. Xúi giục trong ngoặc kép các bạn nhé. Bờ kè dài gần như không có người qua lại, nên Tiêu Chiến ngồi xuống ghế du lịch bên hồ. Mặt hồ rộng mênh mông, xa xa có bóng núi. Nhìn mặt hồ, anh nghĩ đến bệnh nhân số 5. Tất nhiên là tôi không thể tự nhìn thấy chính mình khi đó, nhưng tôi rất tự do và bình tĩnh, rất giống với tâm trạng lúc đó, Tiêu Chiến nói. Trong vở kịch Như Mộng Chi Mộng, bệnh nhân số 5 là một kiến trúc sư, có gia đình hạnh phúc, nhưng bất ngờ trải qua cái chết của đứa con, người vợ mất tích. Bản thân mắc phải bệnh lạ và mọi thứ không thể kiểm soát được. Ông đã đi du lịch vòng quanh thế giới trong những ngày cuối đời và đến bên cạnh một lâu đài Pháp, nơi ông có thể nhìn thấy hồ nước của chính mình. Đây là một bộ phim diễn tả về sự vô thường. Tôi chỉ biết rằng kể từ khi có một chứng bệnh lạ mà tôi không biết đến với tôi, mọi thứ đã thay đổi. Tôi có biết anh ấy không? Tôi không biết, nhưng đó là cách anh ấy đến. Vương Khả Nhiên, nhà sản xuất chính của Như Mộng Chi Mộng phiên bản ương hoa năm 2021. Anh ấy đã để ý đến Tiêu Chiến vào mùa hè năm 2020. Vương Khả Nhiên chưa từng xem tác phẩm của Tiêu Chiến trước đây, nhưng anh ấy đã nghe một người bạn là nhà viết kịch nghiên cứu tâm lý học khen ngợi diễn xuất của Tiêu Chiến trong một bộ phim truyền hình nào đó. Vương Khả Nhiên đã gợi ý Tiêu Chiến đọc cuốn hồi ký You and Me của con gái nhà văn Tào Ngô, là nhà viết kịch Vạn Phương. Sau đó có thể đặt câu hỏi. Vương Khả Nhiên cũng ngỏ ý mời Tiêu Chiến đến dự sự kiện kỷ niệm 110 năm ngày sinh nhật của cố nhà văn Tào Ngô. Sau đó nhờ lời mời này mà Vạn Phương và Tiêu Chiến đã có một cuộc gặp gỡ và có một cuộc đối thoại về khái niệm kịch nói. Tôi nghĩ rằng thông qua giao tiếp với anh ấy, tôi có thể biết được liệu anh ấy có thể kiểm soát được vai diễn trong tương lai hay không. Biểu cảm và hành động của Tiêu Chiến và Vạn Phương trong cuộc trò chuyện trên sân khấu và những câu hỏi của Tiêu Chiến đã trở thành cơ sở để Vương Khả Nhiên đánh giá tính cách của Tiêu Chiến, động lực sống và sự nhiệt tình với việc diễn kịch. Vương Khả Nhiên đã đề cập với Tiêu Chiến một số tác phẩm, sau đó anh ấy mong muốn Tiêu Chiến hãy đặt 10 câu hỏi cho mỗi một tác phẩm, và Tiêu Chiến đã rất quan tâm đến bệnh nhân số 5. Đối với Như Mộng Chi Mộng, Tiêu Chiến nói, Như Mộng Chi Mộng kéo dài 8 tiếng, từ lúc bắt đầu cho đến khi kết thúc, anh ấy cảm thấy số 5 không phải là một nhân vật hoàn toàn bi thảm, nhưng cũng giống như tất cả những người bình thường xung quanh, những người không thể tìm thấy câu trả lời. Tiêu Chiến tin vào sự vô thường.
Anh thường nghe bạn bè kể rằng cuộc sống thật khó khăn. Trong vòng bạn bè, anh từng thấy mọi người phàn nàn khi nào thì sao thủy ngược dòng sẽ kết thúc. Có rất nhiều thứ chúng ta không thể nắm bắt trước được, nó xảy ra và chúng ta không có lựa chọn nào khác. Tôi tin rằng loại vấn đề này sẽ xảy ra với tất cả mọi người. Trong vở kịch Như Mộng Chi Mộng, số 5 đã nhìn thấy cố Hương Lan khi nhìn chằm chằm vào hồ. Và anh ấy, bệnh nhân số 5, có thể nhìn thấy tiền kiếp của cô ấy. Chúng ta không biết được. Vào buổi tối tháng 10, Tiêu Chiến nhìn hồ Tây và nhận ra, ồ, hóa ra bệnh nhân số 5 nhìn lâu đài đằng kia và có thể cảm thấy như thế này. Vào ngày mà tạp chí được bấm máy, bối cảnh thứ hai cũng là một cái hồ. Tiêu Chiến đứng bên trong tấm rèm màu xanh ở tất cả các phía. Tính năng nước nhân tạo, còn có một chiếc ghế tựa. Anh ấy đang mặc một bộ đồ màu hồng xám và một trong những tác phẩm sắp đặt, một bông hoa tulip khổng lồ cùng màu. Anh ấy áp vào tấm rèm, lần lượt giơ tay lên vẫy chào như muốn chào mọi người bên ngoài. Sau đó anh bước lên bậc thang và đi ra giữa mặt nước. Dưới sự hướng dẫn của nhiếp ảnh gia, anh bắt đầu thích nghi với thực địa. Giữa một vùng nước vô tận, bầu trời và mặt nước do con người tạo nên, chúng ta chỉ có thể nhìn thấy bóng dáng của anh ở đằng xa, biểu cảm vô hình. Qua bức màn, anh ấy bị theo dõi và anh ấy cũng đang quan sát chúng tôi. Phần 2. Cảm thấy chân thực. Phóng viên hỏi, trong 2 năm qua, nhiều câu chuyện đã xảy ra hơn trong cuộc đời bạn. Liệu bạn đã thay đổi cách hiểu của mình về diễn xuất đối với những vai diễn đã diễn hay sắp diễn không? Tôi nghĩ rằng sẽ có. Ví dụ, khi tôi nhìn lại một số vai diễn trước đây của mình bây giờ, tôi cũng sẽ có những cách hiểu khác nhau và cách diễn xuất khác nhau, Tiêu Chiến nói. Khi được phỏng vấn vào năm 2019, Tiêu Chiến đã từng bày tỏ ý nghĩa này. Sự hiểu biết của anh ấy về diễn xuất và các vai diễn bị hạn chế bởi vốn liếng trong cuộc sống của anh ấy. Kinh nghiệm sống vào thời điểm đó hay nhận thức về toàn bộ sự nghiệp diễn xuất quá mỏng và không nhiều mặt. Tiêu Chiến sau đó đã gia nhập đoàn làm phim cổ trang Ngọc Cốt Dao. Nhân vật Thời Ảnh là một người có nội tâm phức tạp, không giống dáng vẻ thoải mái bề ngoài. Đối mặt với cuộc sống và tương lai của mình, anh ta phải mạnh mẽ, kiên trì và ngoan cường để tồn tại. Đạo diễn Tưởng Gia Tuấn đã phân tích số phận và tính cách của Thời Ảnh như sau. Trong bối cảnh của loạt phim, nhân vật này gánh vác trách nhiệm với gia đình và đất nước và là người bị tổn thương về mặt tình cảm. Tưởng Gia Tuấn cảm thấy rằng Tiêu Chiến rất chính xác trong việc kiểm soát cảm xúc của nhân vật ở tất cả các giai đoạn phát triển của họ. Mỗi diễn viên đều có kinh nghiệm của mình. Tôi nghĩ phải có một số cảm xúc từ sự trưởng thành của bản thân được đưa vào đó. Chân thực, đó là từ mà Tiêu Chiến và các cộng sự của anh ấy sẽ nhắc đi nhắc lại trong các cuộc phỏng vấn. Vào năm 2019, trong buổi đọc kịch bản và dựng phim truyền hình Dư Sinh, đạo diễn Lữ Doanh nhớ rằng lúc đầu Tiêu Chiến và một nữ diễn viên chính khác là Dương Tử thường hỏi, đạo diễn, anh muốn điều gì trong diễn xuất? Lữ Doanh cho biết anh ấy chỉ cần cảm xúc. Sau đó, ngay khi Lữ Doanh đến hiện trường, họ sẽ chủ động nói, tôi biết, đạo diễn phải cảm nhận. Năm nay là năm thứ 7 Tiêu Chiến gia nhập làng giải trí và là năm thứ 6 anh trở thành diễn viên. Khi bắt đầu sự nghiệp, anh ấy thiếu kinh nghiệm diễn xuất. Và cảm xúc là thứ anh ấy có thể phát huy nhiều nhất trong khả năng của chính mình. Một số giám đốc thích điều này. Một tờ giấy trắng có nghĩa là nó có thể được tô màu và trau dồi, nhưng nó cũng có nghĩa là kỹ năng còn thiếu hụt. Trong nhiều cuộc phỏng vấn vào năm 2019, Tiêu Chiến nói rằng trong những năm trước đó, anh ấy không thoải mái với tư cách là một diễn viên mới. Anh ấy đã cảm thấy suy sụp và không thể khóc vào đêm xảy ra sự cố với đoàn làm phim. Và anh ấy đã nghi ngờ rằng liệu mình có phù hợp để trở thành một diễn viên hay không. Đó chính là lần anh ấy đã chuẩn bị cho việc quay phim cả ngày. Nhưng vào buổi tối, khi cả đoàn đang chờ đợi, tự dưng anh không nhớ nổi những câu thoại mà mình đã học rất kỹ trước đó, nên chỉ biết nói lời xin lỗi. Tiêu Chiến học hỏi các kỹ năng từ các ekip và các giáo viên dạy diễn xuất khác nhau để phát huy tối đa cảm xúc của mình. Tiêu Chiến cho biết vào năm 2021, điều không thay đổi đối với tôi là làm sao mang được tình cảm chân thành của mình đến với khán giả. Nhưng bạn không thể chỉ có đam mê. Bạn nghĩ rằng sự tập trung cảm xúc đã đạt 100%, nhưng khán giả chỉ cảm nhận được 50%. Bạn làm thế nào để thể hiện 50% còn lại? Quý vị và các bạn thân mến, bài viết khá dài, tôi vừa chuyển đến các bạn một nửa nội dung của bài báo, bao gồm 2 mục đầu tiên. Nếu quý vị và các bạn quan tâm, hãy để lại bình luận.
tôi sẽ chuyển ngữ tiếp nội dung còn lại của bài báo trên tạp chí Elle. Và cuối cùng đừng quên ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ cho 8790 Channel nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.